Và nếu bạn nói rằng bạn đã ở trên đỉnh Everest thì anh ta sẽ cười, bởi vì Everest là vô nghĩa, nỗ lực để lên tới đó mới có ý nghĩa. Chúng ta không biết bao nhiêu người phụ nữ đã trở thành vị Phật, không thể biết điều đó, bởi vì phép đo của chúng ta, tiêu chuẩn của chúng ta không thể được áp dụng đối với tâm trí nữ tính. Đầu tiên, thiền về tâm trí của bạn. Dạng tâm trí của bạn là gì? Hôm trước thầy đã nói rằng, trên con đường thiền, con người nên gấp rút hướng tới mục tiêu, bởi vì chúng ta còn rất ít thời gian. Hôm khác thầy lại nói rằng, toàn bộ quá trình thiền để đạt được mục tiêu nên là một cuộc chơi phi nỗ lực. Làm sao thầy dung hòa được hai từ gấp rút và vui chơi? Bởi vì người nào mà vội vã thì không bao giờ vui chơi được. Điều đầu tiên, đừng cố gắng dung hòa những kỹ thuật khác nhau. Khi tôi nói, đừng vội vã, quên hoàn toàn thời gian, không nghiêm trọng, không nỗ lực, buông bỏ, thảnh thơi, thì đây là một kỹ thuật thiền khác. Điều này chỉ phù hợp với một phần nhân loại, không phải tất cả mọi người đều có thể thực hành được kỹ thuật này, và dạng người nào có thể thực hành kỹ thuật này thì không thể thực hành kỹ thuật thiền đối lập. Kỹ thuật thiền về buông bỏ là dành cho tâm trí nữ tính. Mọi nữ giới không nhất thiết là nữ tính, và mọi nam giới không nhất thiết là nam tính. Nên khi tôi nói tâm trí nữ tính, ý tôi không nói phải là nữ giới. Tâm trí nữ tính có nghĩa là người có thể buông bỏ, người có thể đón nhận giống như dạ con, người có thể cởi mở, thụ động. Một nửa nhân loại có thể là dạng này, nhưng nửa kia là hoàn toàn đối lập, như đàn ông và đàn bà là hai nửa của nhân loại. Tương tự như vậy, tâm trí nữ tính và tâm trí nam tính là hai nửa của tâm trí loài người. Tâm trí nữ tính không thể tạo ra nỗ lực, nếu nó tạo ra nỗ lực thì nó sẽ không bao giờ đạt tới đâu. Nỗ lực sẽ là sự hủy hoại đối với nó, nỗ lực sẽ chỉ gây ra đau khổ và căng thẳng và không đạt được gì. Công việc của tâm trí nữ tính chính là chờ đợi và cho phép mọi điều xảy ra, giống như một người phụ nữ. Ngay cả nếu cô ấy yêu thì cô cũng sẽ không chủ động, và nếu một người phụ nữ chủ động thì bạn có mọi lý do để sợ và tránh gặp, bởi vì thái độ tiếp cận đó là thái độ nam tính. Nếu bạn thực sự là đàn ông, ngay lập tức người đàn bà này sẽ mất đi sự thu hút. Nhưng nếu bạn là nữ tính trong cơ thể nam tính, chỉ khi đó bạn mới cho phép người đàn bà chủ động và bạn sẽ hạnh phúc. Vậy thế thì về mặt thực thể cô ấy là một người đàn bà và bạn là một người đàn ông, nhưng về mặt tinh thần bạn là nữ tính và cô ấy là nam tính, cô ấy là đàn ông. Người phụ nữ mang phẩm chất nữ tính sẽ chờ đợi, cô ấy sẽ không bao giờ thốt ra em yêu anh trước khi bạn đã thốt ra nó. Chính phẩm chất chờ đợi là sức mạnh nữ tính. Tâm trí nam tính thì năng nổ, nó phải làm một cái gì đó, nó phải vận động, phải đi và phải khởi xướng. Điều tương tự cũng xảy ra trên con đường tâm linh. Nếu bạn có một tâm trí năng nổ, một tâm trí nam tính, thì nỗ lực là cần thiết. Thế thì hãy vội vã, đừng bỏ phí thời gian và cơ hội. Thế thì hãy tạo ra một sự thôi thúc đến đỉnh điểm, để bạn có thể nỗ lực hết sức mình. Khi bạn đã trở nên tuyệt đối nỗ lực thì bạn sẽ đạt được. Nếu tâm trí bạn là nữ tính thì không cần vội chút nào, không cần để ý đến thời gian. Có thể bạn đã hoặc chưa quan sát rằng người phụ nữ không nhạy cảm về thời gian, họ không thể có. Thế nên người chồng đang đứng bên ngoài, bóp còi inh ỏi và nói, ra đi. Và người vợ nói, em đã nói với anh 1000 lần rằng em sẽ ra ngay. Suốt 2 tiếng em đã nói với anh rằng em sẽ ra ngay. Đừng có điên lên, tại sao anh cứ bóp còi inh lên thế? Tâm trí nữ tính không hề nhạy cảm về thời gian, chỉ có tâm trí nam tính, năng nổ, là lo lắng về thời gian, ý thức về thời gian. Họ hoàn toàn khác nhau. Tâm trí nữ tính không vội vã chút nào, không có sự vội vã. Thực ra, không có nơi nào để tới. Chính vì vậy mà những người phụ nữ không thể trở thành những nhà lãnh đạo tầm cỡ, những nhà khoa học danh tiếng, những chiến binh vĩ đại. Họ không thể trở thành. Và thỉnh thoảng cũng có những người phụ nữ mang một tâm trí nam tính. Ví dụ, Joan of Arc hay Lamibai là hai lãnh chúa và là nữ tướng quân sự. Họ là nữ tính chỉ về cơ thể, tâm trí họ không nữ tính chút nào. Họ là nam tính. Đối với tâm trí nữ tính thì không có mục tiêu, và thế giới của chúng ta là định hướng nam tính. Cho nên những người phụ nữ không thể thực sự nổi bật trong thế giới định hướng nam tính, bởi vì sự nổi bật liên quan tới mục tiêu, phải đạt được mục tiêu nào đó. Thế thì bạn trở nên nổi bật, và tâm trí nữ tính không chạy theo bất cứ mục tiêu nào. Cô ấy hạnh phúc ở đây và bây giờ, cô ấy bất hạnh ở đây và bây giờ, không có nơi nào để đi. Kỹ thuật thiền về buông bỏ là cho tâm trí nữ tính, kỹ thuật thiền về nỗ lực, quyết tâm, cố gắng là cho tâm trí nam tính, và chúng buộc phải là những đối cực. Cho nên nếu bạn tạo ra bất cứ sự tổng hợp, sự dung hòa nào giữa hai, thì bạn sẽ tạo ra một mớ bòng bong, vô nghĩa, ngớ ngẩn và thậm chí là nguy hiểm. Nó sẽ không có tác dụng cho bất cứ ai. Nên nhớ điều này, nhiều khi những kỹ thuật này sẽ có vẻ mâu thuẫn, bởi vì chúng dành cho các dạng tâm trí khác nhau, không có nỗ lực nào để tạo ra bất cứ sự tổng hợp nào. Cho nên, nếu bạn cảm thấy điều gì đó mâu thuẫn thì đừng khó chịu về nó là thế, đừng sợ mâu thuẫn,
Một số người khi gặp mâu thuẫn họ trở nên khó chịu, họ cảm thấy không thoải mái, họ nghĩ mọi thứ phải không mâu thuẫn, mọi thứ phải nhất quán. Điều này là vô nghĩa, bởi vì cuộc sống là không nhất quán, cuộc sống tự nó là mâu thuẫn, nên sự thật không thể là không mâu thuẫn, chỉ có dối trá mới có thể là không mâu thuẫn, chỉ có dối trá mới có thể là nhất quán. Sự thật buộc phải là không nhất quán, bởi vì nó phải bao phủ mọi thứ trong cuộc sống. Sự thật phải là toàn bộ, và cuộc sống là mâu thuẫn, có đàn ông và có đàn bà, và đàn ông là cực hoàn toàn đối lập với đàn bà, vì thế mà họ thu hút nhau, ngược lại sẽ không có sự thu hút nào. Chính vì vậy mà khi đàn ông và đàn bà gặp nhau thì có hạnh phúc, bởi vì khi hai cực đối lập gặp nhau, chúng phủ định lẫn nhau. Chúng phủ định lẫn nhau bởi vì chúng là những đối cực, chúng phủ định lẫn nhau, và trong một khoảnh khắc người đàn ông và người đàn bà thực sự gặp nhau, không chỉ về mặt cơ thể mà là toàn bộ. Khi hai con người của họ gặp nhau trong tình yêu, trong một khoảnh khắc cả hai biến mất, họ phủ định nhau hoàn toàn. Thế rồi không còn đàn ông cũng không còn đàn bà, chỉ còn một sự sống thuần khiết tồn tại, đó là niềm phúc lạc. Những người phụ nữ sẽ theo con đường buông bỏ và những người đàn ông sẽ theo con đường ý chí. Nhưng điều đó không dễ dàng như thế. Có những người phụ nữ có tâm trí nam tính, phương cách họ tiếp cận với cuộc sống là năng nổ, và họ đang phát triển hàng ngày. Phong trào giải phóng phụ nữ sẽ tạo ra nhiều phụ nữ nam tính hơn, họ sẽ năng nổ hơn, và thế thì con đường buông bỏ sẽ không dành cho họ. Và vì phụ nữ trở nên cạnh tranh với đàn ông mà đàn ông ngày đang thoái lui khỏi sự năng nổ, đàn ông trở nên ngày càng nữ tính hơn. Trong tương lai con đường buông bỏ sẽ ngày càng hữu dụng hơn đối với đàn ông, cho nên bạn phải tự quyết định cho mình và đừng nghĩ đến sự đánh giá. Đừng nghĩ rằng bạn là đàn ông nên làm sao bạn có thể có tâm trí nữ tính, bạn có thể có, và không có gì sai trong đó, điều đó thật đẹp. Và đừng nghĩ rằng bạn là phụ nữ thì làm sao bạn có tâm trí nam tính, không có gì sai trong đó, điều đó cũng đẹp. Hãy là đích thực với tâm trí của chính mình, hãy cố hiểu dạng tâm trí của bạn là gì, thế rồi hãy theo con đường dành cho bạn, và đừng cố tạo ra sự dung hòa nào. Không có sự phân cực thì cuộc sống không thể diễn ra. Nếu hai người yêu thực sự trở thành một thì họ biến khỏi cuộc sống, họ thực sự được giải thoát, họ sẽ không còn tái sinh, sẽ không còn cuộc đời trong tương lai. Nếu hai người yêu có thể trở thành tuyệt đối là một thì tình yêu của họ đã trở thành phép thiền sâu nhất có thể. Họ đã đạt được điều mà Đức Phật đã đạt được dưới gốc cây Bồ Đề. Họ đã đạt được điều mà Chúa Giêsu đã đạt được trên cây thập giá. Họ đã đạt được phi, lưỡng cực, bây giờ họ không thể tồn tại. Sự tồn tại như chúng ta biết là nhị nguyên, biện chứng, và những kỹ thuật thiền này là để cho bạn, những người sống trong nhị nguyên, cho nên sẽ có nhiều mâu thuẫn, bởi vì những kỹ thuật này không phải là triết học, những kỹ thuật này là để thực hành và để sống. Chúng không phải là những công thức toán học, chúng là những quá trình sống thực tế, chúng là biện chứng, chúng là mâu thuẫn. Cho nên đừng yêu cầu tôi làm cho chúng dung hòa, chúng không như nhau, chúng là độc lập. Hãy cố gắng tìm cho ra dạng của bạn là gì. Bạn có thể thư giãn không? Bạn có thể buông bỏ không? Bạn có thể có những lúc thụ động, không làm gì không? Nếu không, thế thì tất cả những kỹ thuật yêu cầu sự thụ động sẽ không phù hợp với bạn. Nếu bạn không thể thư giãn, và nếu tôi nói bạn hãy thư giãn và ngay lập tức bạn hỏi tôi làm cách nào để thư giãn, thì cái làm cách nào đó cho thấy tâm trí bạn, cái làm cách nào đó cho thấy rằng bạn không thể thư giãn khi không có nỗ lực. Ngay cả để thư giãn bạn cũng cần nỗ lực nào đó, nên bạn hỏi làm cách nào. Thư giãn là thư giãn, với nó không có làm cách nào. Nếu bạn có thể thư giãn thì bạn biết cách thư giãn. Bạn đơn giản thư giãn, không có nỗ lực, không có phương pháp. Khi bạn mất khả năng thư giãn thì kỹ thuật là cần thiết. Khi đó, bạn cần kỹ thuật, không có kỹ thuật bạn sẽ không thể thư giãn. Cho nên, nếu bạn có một tâm trí có thể thư giãn thì kỹ thuật buông bỏ là dành cho bạn. Và đừng tạo ra những rắc rối, chỉ đơn giản buông bỏ. Ít nhất một nửa trong số các bạn có thể thực hiện được kỹ thuật này. Bạn có thể không nhận ra, bởi vì tâm trí nam tính và tâm trí nữ tính tồn tại theo cùng một tỷ lệ. Chúng luôn là 50-50, gần như 50 trong mọi địa hạt. Bởi vì một người đàn ông không thể tồn tại mà không có một người đàn bà đối lập với mình. Có một sự cân bằng sâu xa trong tự nhiên. Bạn có biết không? 115 bé trai ra đời cùng với 100 bé gái. Bởi vì các bé trai yếu hơn các bé gái. Đến tuổi phát dục thì 15 cậu bé sẽ chết. 115 bé trai ra đời cùng với 100 bé gái. Các bé gái khỏe hơn, chúng có sức chịu đựng tốt hơn, sức đề kháng tốt hơn. Các bé trai thì yếu, sức đề kháng của chúng không tốt lắm. Nên 115 bé trai ra đời cùng 100 bé gái. Sau đó 15 bé trai chết. Lúc chúng trở nên phát dục, ở độ tuổi khoảng 14, con số sẽ bằng nhau. Mỗi người đàn ông là để cho một người đàn bà tồn tại, với mỗi người đàn bà là để cho một người đàn ông tồn tại. Bởi vì có một sức căng bên trong, họ không thể tồn tại thiếu nó. Cực đối lập đó là cần thiết, và tâm trí bên trong cũng là trường hợp tương tự. Tồn tại, tạo hóa cần một sự cân bằng, cho nên một nửa trong số các bạn là nữ tính và có thể đi sâu vào buông bỏ một cách rất dễ dàng. Nhưng bạn có thể gây ra những vấn đề cho chính mình.
Có thể bạn cảm thấy rằng mình có thể buông bỏ, nhưng bạn nghĩ làm sao mình có thể buông bỏ? Bạn cảm thấy rằng bản ngã mình có thể bị tổn thương. Bạn trở nên sợ buông bỏ bởi vì bạn đã được dạy, hãy độc lập, giữ nguyên độc lập, đừng đánh mất chính mình, đừng trao sự tự chủ của bạn cho ai khác, phải luôn luôn tự chủ. Điều này dù được dạy, đây là những khó KHN đã được dạy, cho nên bạn có thể cảm thấy rằng mình có thể buông bỏ, nhưng rồi lại nảy sinh những vấn đề khác do xã hội, văn hóa và giáo dục mang đến cho bạn, và chúng gây ra nhiều vấn đề. Nếu bạn thực sự cảm thấy rằng buông bỏ không phải dành cho bạn, thì quên nó đi, đừng lo lắng về nó. Vậy thì hãy đặt hết năng lượng của bạn vào nỗ lực. Cho nên đây là hai thái cực. Một, nếu bạn thực sự là tâm trí nữ tính, bạn không có nơi nào để đi, không có mục tiêu, không có thượng đế để đạt tới, không có thiên đường tương lai, không có gì. Bây giờ đừng vội vã, hãy giữ nguyên là thực với thời điểm này. Và tất cả mọi thứ có thể đạt được bởi tâm trí đàn ông thông qua sự vội vã, nỗ lực, thì bạn sẽ đạt được ở đây và bây giờ mà không có nỗ lực nào. Ngay bây giờ bạn đang ở mục tiêu. Nếu bạn có thấy thư giãn, tâm trí đàn ông sẽ phải chạy vòng quanh cho đến khi nó hoàn toàn mệt mỏi, và sau đó nó gục xuống. Chỉ khi đó nó mới có thể thư giãn. Năng nổ, nỗ lực, gắng sức là những điều cần thiết để tâm trí đàn ông mệt mỏi. Đến khi sự mệt mỏi xảy ra, tâm trí đàn ông có thể thư giãn và buông bỏ. Sự buông bỏ đó sẽ chỉ xuất hiện vào lúc cuối cùng. Đối với tâm trí nữ tính thì sự buông bỏ luôn là lúc khởi đầu. Bạn đạt tới cùng một hiện tượng, nhưng cách thức đạt tới thì khác nhau. Cho nên, hôm qua khi tôi nói, đừng lãng phí thời gian, tôi nói điều đó với tâm trí đàn ông. Nếu tôi nói, hãy vội vã và tạo ra một tình trạng khẩn cấp đến mức toàn bộ năng lượng và con người bạn trở nên được xác định, được tập trung, và chỉ với nỗ lực tập trung đó mà cuộc đời bạn sẽ trở thành một ngọn lửa, thì điều này là dành cho tâm trí đàn ông, tâm trí nam tính. Với tâm trí nữ tính thì chỉ thư giãn là bạn đã là một ngọn lửa. Vì điều này mà bạn có Mahavira, bạn có Đức Phật, bạn có Giêsu, Krishna, Ram, Zarathustra, Moses, nhưng bạn không có danh sách tương tự với những người phụ nữ. Không phải vì những người phụ nữ đã không đạt được trạng thái tâm thức chứng ngộ, họ đã đạt được, nhưng cách thức của họ khác, và toàn bộ lịch sử này đã được ghi lại bởi đàn ông, và đàn ông chỉ có thể hiểu tâm trí nam tính, đàn ông không thể hiểu tâm trí nữ tính, đó là vấn đề, điều đó thực sự rất khó khăn. Người đàn ông không thể hiểu rằng một người phụ nữ chỉ đơn giản là một người nội trợ lại có thể đạt được một cái gì đó mà vị Phật đạt được với rất nhiều khó khăn, gian khổ. Người đàn ông không thể hình dung rằng người phụ nữ có thể đạt được chỉ bởi là một người nội trợ, sống thời điểm tới thời điểm, tận hưởng thời điểm tới thời điểm, chỉ ở đây và bây giờ, và không bận tâm về bất cứ điều gì khác, không mục tiêu, không tâm linh, hết mực yêu con, yêu chồng, chỉ là một người phụ nữ bình thường, nhưng hạnh phúc, không cần tạo ra nỗ lực gian khổ đến thế, như Mahavira đã thực hiện, trường kỳ 12 năm gian nan nỗ lực mới có được chứng ngộ, nhưng người đàn ông sẽ đánh giá cao Mahavira, bởi anh ta có thể đánh giá cao sự nỗ lực. Nếu bạn đạt được mục tiêu mà không có nỗ lực, thì với người đàn ông điều đó không giá trị gì. Anh ta không thể đánh giá cao điều đó. Anh ta có thể đánh giá ai đó, một Tenzin, một Hillary, lên tới đỉnh Everest, không phải vì Everest là giá trị, mà bởi cần đến quá nhiều nỗ lực và điều đó quá nguy hiểm. Và nếu bạn nói rằng bạn đã ở trên đỉnh Everest, thì anh ta sẽ cười, bởi vì Everest là vô nghĩa, nỗ lực để lên tới đó mới có ý nghĩa. Khi mà việc lên tới Everest trở nên quá dễ dàng, thì không còn sự thu hút đối với tâm trí nam tính, không có gì để đạt được trên đỉnh Everest. Khi Hillary và Tenzin chinh phục được đỉnh Everest, tôi đang còn ở trường đại học, tất cả các vị giáo sư đều run lên vì sung sướng. Tôi đã hỏi một nữ giáo sư, cô nói gì về việc Hillary và Tenzin đã lên tới đỉnh Everest. Bà ấy nói, tôi không thể hiểu tại sao lại quá ồn ào về chuyện đó. Giá trị là gì? Họ đã thu được gì bởi việc lên tới đó? Thậm chí tới chợ, tới cửa hàng còn tốt hơn. Với tâm trí nữ tính thì điều đó là vô dụng. Lên mặt ngư. Tại sao lại nguy hiểm như thế? Không cần thiết. Nhưng với tâm trí nam tính, đó không phải là mục tiêu. Thực ra nỗ lực mới là vấn đề, bởi vì khi đó anh ta chứng tỏ rằng mình là đàn ông. Chính sự nỗ lực, chính sự năng nổ và chính sự mạo hiểm tính mạng mang đến cho anh ta sự hào hứng. Sự mạo hiểm rất lôi cuốn đối với tâm trí nam tính. Đối với tâm trí nữ tính thì nó chẳng có gì lôi cuốn cả. Vì điều này mà lịch sử loài người thực ra mới được ghi lại một nửa. Nửa kia đã hoàn toàn không được ghi lại, bỏ lại không được ghi. Chúng ta không biết bao nhiêu người phụ nữ đã trở thành vị Phật, không thể biết điều đó, bởi vì phép đo của chúng ta, tiêu chuẩn của chúng ta không thể được áp dụng đối với tâm trí nữ tính. Cho nên đầu tiên hãy quyết định về tâm trí của riêng bạn. Đầu tiên thiền về tâm trí của bạn, dạng tâm trí của bạn là gì. Thế rồi quên hết mọi phương pháp không thuộc về bạn và đừng cố dung hòa chúng. Kênh Minh Triết Nguyên Thủy rất mong các bạn để lại những bình luận để chúng tôi và những khán giả khác có thêm những góc nhìn mới,
giúp chúng ta có cơ hội tương tác kết nối và thấu hiểu nhau nhiều hơn. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Nếu thấy thú vị mong các bạn like, chia sẻ và đăng ký kênh để đón xem những video mới hấp dẫn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.